Mạng y tế, vì sức khỏe cộng đồng. Chào bạn, bạn đang nghe audio chuyên mục bệnh thường gặp trên website mạng y tế.vn. Thức ăn thừa sau Tết, tiếc một hại 10. Sau đây, mạng y tế xin đưa ra những lời khuyên về thực phẩm thừa sau Tết để mọi người cùng tham khảo. 1. Chú ý thực phẩm thừa sau Tết. Với thói quen tích trữ thức ăn trong tủ lạnh, đặc biệt là những thức ăn còn lại sau dịp Tết, các chuyên gia cảnh báo tình trạng này rất dễ gây ngộ độc. Bên cạnh đó, sau Tết là thời điểm mà nguy cơ ngộ độc thực phẩm, kể cả là ngộ độc rượu có khả năng sẽ gia tăng. Nguyên nhân là do thói quen tích trữ đồ ăn thừa sau dịp Tết và tình trạng nhậu nhẹt đầu năm gia tăng ở nhiều gia đình và cơ quan với khẩu hiệu hết Tết còn xuân. Sau Tết năm nào thực tế này cũng xảy ra do người dân Việt vẫn có thói quen tích trữ nhiều đồ thực phẩm để ăn Tết. Việc để lẫn thức ăn sống chín trong tủ lạnh đã có nguy cơ nhiễm khuẩn. Thực phẩm lại bảo quản lâu ngày càng có nguy cơ nhiễm khuẩn gây ngộ độc thực phẩm cao hơn. Sử dụng đồ ăn thừa sau Tết rất dễ gây ngộ độc. Bên cạnh đó, bạn cần lưu ý rằng không hề có loại rượu nào là rượu an toàn khi đưa vào cơ thể. Kể cả những loại rượu ngoại được cho là xịn vẫn hoàn toàn có thể gây ngộ độc khi uống nhiều. Vì khi uống quá nhiều rượu sẽ gây ức chế hô hấp, thở yếu, thở chậm, ngừng thở, thở khò khe, ứ đọng đờm dãi, ho hoặc khạc yếu, giảm thân nhiệt, da lạnh, đại tiện da quần, tụt huyết áp, hôn mê, nếu không được điều trị kịp thời sẽ tử vong. 2. Lời khuyên từ các chuyên gia. Bạn nên cân nhắc giữ lại hoặc loại bỏ thức ăn. Đặc biệt, những loại thức ăn có nghi ngờ ôi thiu, nhất là thực phẩm chế biến sẵn và chế biến nhiều lần, thì nên loại bỏ. Các chuyên gia dinh dưỡng cũng chỉ ra rằng, việc để thức ăn trong tủ lạnh quá lâu, đặc biệt là thức ăn chín sẽ làm biến chất, giảm hàm lượng dinh dưỡng và sinh ra nhiều chất gây hại cho sức khỏe người dùng. Quá trình cấp đông và giã đông làm mất 1/3 chất béo hòa tan trong thịt. Một số chất gần như mất hết. Nhìn chung, tổng hàm lượng dinh dưỡng sau mỗi lần làm đông giã đông đều giảm 20%. Cần lưu ý trong việc bảo quản thức ăn thừa trong tủ lạnh. Hơn nữa, khi để thức ăn trong tủ lạnh, việc bảo quản không đúng cách cũng gây hại khi chưa hết hạn sử dụng. Bởi vậy, trong trường hợp bảo quản thức ăn trong tủ lạnh cần để riêng, bọc kỹ thức ăn sống, chín. Khi lấy thức ăn trong tủ lạnh, nhiều người có thói quen chỉ hâm nóng lại, là nguyên nhân khiến nhiều người bị ngộ độc thực phẩm, rối loạn tiêu hóa từ thức ăn lưu trữ trong tủ lạnh. Bởi việc hâm nóng thức ăn khó đảm bảo đủ nhiệt độ tiêu diệt vi trùng. Nếu không sử dụng nhiệt độ phù hợp với từng loại thức ăn, khi thức ăn mới chỉ được hâm nóng, chưa đạt đến nhiệt độ sôi vài phút thì không thể diệt chết được vi khuẩn. Vì vậy, đồ ăn chín trong tủ lạnh khi lấy ra cần phải nấu lại thật sôi để diệt hết vi khuẩn. Các thực phẩm không thể nấu sôi, như giò mỡ, thịt đông cần phải bảo quản kỹ càng bằng hộp kín, tránh vi khuẩn xâm nhập. Nguồn Internet. Nội dung bài viết đến đây là kết thúc. Nếu bạn có thắc mắc, câu hỏi gì xin hãy chia sẻ bình luận bên dưới bài viết này. Mời bạn hãy đăng ký kênh Mạng Y tế, chia sẻ bài viết này tới bạn bè và theo dõi thêm những audio tiếp theo. Hy vọng bài viết này sẽ đem lại cho bạn nhiều điều bổ ích. Chúc bạn luôn mạnh khỏe.